Thực hiện kế hoạch nhiệm vụ năm học 2023-2024 của trường mầm non Ngọc Vân. Căn cứ vào tình hình thực tế của nhà trường, sáng ngày 5 tháng 1 năm 2024, trường mầm non Ngọc Vân đã tổ chức hội thi đồ dùng đồ chơi tự tạo cấp trường năm học 2023-2024. Dự hội thi có toàn thể các đồng chí giáo viên trong nhà trường với nhiều sản phẩm đa dạng, đẹp mắt, sáng tạo, đảm bảo tính khoa học, đặc biệt nhiều loại đồ dùng được làm từ nguyên vật liệu dễ kiếm, dễ tìm sẵn có tại địa phương. Phần lớn các sản phẩm được làm từ những nguyên vật liệu mở, thông dụng trong đời sống hàng ngày như bìa cắt tông, vỏ chai, lộ, hộp sữa, hộp bánh, ống hút, tre, nứa. Với sự sáng tạo và qua đôi bàn tay khéo léo, các cô giáo đã tạo ra được những sản phẩm có tính nghệ thuật cao, đảm bảo an toàn, phù hợp với tâm sinh lý lứa tuổi mầm non và có giá trị sử dụng lâu dài, đáp ứng nhu cầu giảng dạy, học tập, vui chơi của cô và trẻ. Hội thi đồ dùng đồ chơi tự tạo nhằm đáp ứng yêu cầu đổi mới giáo dục, đồng thời còn là cơ hội để các cô giáo chia sẻ kinh nghiệm về cách làm đồ dùng đồ chơi mầm non bằng những nguyên vật liệu sẵn có, từ đó phát huy tính tích cực và sáng tạo trong việc thiết kế các đồ dùng dạy học, đồ chơi đơn giản. Khuyến khích giáo viên trau dồi kỹ năng nghề nghiệp, phát huy khả năng sáng tạo trong phong trào thi đua cùng nhau tự làm đồ dùng đồ chơi tự tạo, góp phần làm phong phú thêm ngân hàng đồ dùng đồ chơi của nhà trường và của các lớp. Kết thúc hội thi, ban tổ chức đã trao một giải nhất, hai giải nhì và bốn giải ba cho các lớp có nhiều đồ dùng đẹp và sáng tạo. Hội thi đã nhận được sự hưởng ứng tích cực từ tất cả giáo viên và đã tạo ra được phong trào thi đua sôi nổi trong nhà trường. Qua hội thi đã góp phần thực hiện có hiệu quả chuyên đề xây dựng trường mầm non lấy trẻ làm trung tâm nhằm nâng cao chất lượng nuôi dưỡng, chăm sóc, giáo dục trẻ trong nhà trường. Tiếng hát rêu vang trong nắng hồng, tuổi thần tiên đẹp ước mơ. Trăng sao bầu trời và nắng mới, mộng đài hoa tỏa ngắn hương, thắm dâng trong tim niềm khấn vọng, bằng tình thương dành hắn cho mang trời nhỏ màu cô yêu dấu. Mầm non hạnh phúc luôn nhiều, là ước mơ xanh tuổi thơ, là cô tiên trong giấc mơ, là tiếng hát bay xa ngát hương hoa mùa xuân. Mầm non hạnh phúc luôn nhiều, là tuổi thơ từ bao yêu thương hôm nay, về những cánh chim bay tới tương lai ngày mai. Trường mầm non đêm biển bao, tiếng hát treo vang trong nắng hồng, tuổi thần tiên đêm ước mơ, trăng sao bầu trời và nắng mới. Một đài hoa tỏ ngát hương, thắm sáng trong tim niềm khát vọng, bằng tình thương dành hết cho mặt trời nhỏ mà cô yêu sâu. Mầm non hạnh phúc luôn nhiều, là ước mơ xanh tuổi thơ, là cô tiên trong giấc mơ, là tiếng hát bay xa ngát hương hoa mùa xuân. Mầm non hạnh phúc luôn nhiều, là mong ước của tuổi thơ, từ bao yêu thương hôm nay, về những cánh chim bay tới tương lai ngày.
đài hoa tỏ ngát hương, thắm sáng trong tim niềm khát vọng, bằng tình thương xen hết cho mặt trời nhỏ mà cô yêu sâu. Mầm non đẹp biết bao, tiếng hát rêu vang trong nắng hồng, tuổi thần tiên đẹp ước mơ.